Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 62 Thế giới hoàn mỹ là hình ảnh Thạch Hạo cùng Hỏa Linh Nhi đang cùng nhau thảo luận chuyện gì đó. Sau một hồi nói chuyện không có tiếng nói chung, với cái tính cà trớn của Thạch Hạo thì nó lại làm cho Hỏa Linh Nhi tức điên lên. Địa điểm tiếp theo cả đám đặt chân đến là Thiên Thần Sơn. Hỏa Linh Nhi không biết là có chuyện gì mà không đi cùng bọn họ, nằm một mình trở về Hỏa Quốc. Vì đơn loạt sắp tới không biết khi nào xảy ra nên cả đám nhanh chóng rời khỏi Thạch Thôn đi đến Thiên Thần Sơn. Đến nơi, Vân Hy là người dẫn đường, nhanh chóng đi về khu vực trung tâm của khu Thần Sơn. Ở nơi đây có thể thấy được linh khí khắp nơi, hào quang quanh núi khiến cho người ta cảm thấy càng ngày càng an lành. Đứng dưới chân núi chút ký ức ùa về trong tâm trí khiến Nhị Ngốc Tử bất giác bùi ngùi. Nó nhớ lại năm xưa, tại nơi đây nó đã từng có một mối lương duyên còn dang dở, thật là đáng tiếc à. Đi được một đoạn, Vân Hy dừng lại mở ra một tòa trận pháp khiến cho một dãy núi vô cùng hùng vĩ xuất hiện trước mặt mọi người. Nơi đây vốn bị trận pháp bao phủ lấy, cho nên bình thường không ai có thể nhìn thấy nó. Người ở bên ngoài không hề hay biết rằng đây mới là tòa thần sơn quan trọng nhất của tiên nhân tộc. Lúc này, một con nhân giao thú khổng lồ thấy Vân Hy trở về liền từ trên không xuất hiện trước mặt bọn họ. Sau đó, cả đám nhanh chóng ngồi lên lưng nó bay đến vị trí trung tâm thánh địa. Vừa đến nơi, Nhị Ngốc Tử đã chuyển âm la lối om sòm khiến tất cả người trong Thiên Thần Sơn đều nghe thấy. Vân Thương Hải, Khổng Câu Kỷ, ta tự mình đến đây rồi, ngươi còn không chịu lăn ra đây để gặp mặt ta hay sao? Láo tặc khốn kiếp nhà ngươi! Vân Hy không thể giữ được bình tĩnh nữa. Trong ấn tượng của nàng thì con chim ngu ngốc này vốn không phải là thứ tốt đẹp gì. Lúc trước, nàng từng nghe qua chiến tích vô sỉ của nó rồi, không ngờ hôm nay nó còn dám gọi thẳng tên Gia Gia của nàng ra. Lúc này, Hoàng Điệp đang ngủ say trong người Thạch Hạo bỗng tỉnh giấc, nó đã đánh hơi được thứ gì đó tại nơi đây. Thiên Thần Sơn vốn nổi tiếng cây cỏ vô cùng phong phú, hoa tươi thì nở rộ, kỳ thạch ngang dọc, nơi này đúng là thánh thổ mà. Trời ạ, linh khí ở nơi này thật là nồng nặc. Không chỉ vậy, nơi đây còn có cả linh khí hóa thành chất lỏng, Cửu Đầu Sư Tử khiếp sợ không thôi. Mỗi gốc linh dược ở đây đều được bảo vệ bởi trận pháp, vì không muốn Hoàng Điệp tỉnh giấc gây náo loạn. Vân Hy ngỏ lời bảo Thạch Hạo mau áp chế nó lại, tránh gây phiền phức. Lúc này, sự hiện diện của Thạch Hạo cùng đám Nhị Ngốc Tử đã hấp dẫn sự chú ý của mọi người. Từ phía xa, một đám người tiến lại gần, cầm đầu là một thiếu niên tóc vàng. Người này chính là Kim Vân Tiêu, người của tộc Kim Sĩ Đại Bàng, đến cầu thân Vân Hy. Chỉ bằng ngươi mà cũng muốn kết thông gia với tiên nhân tộc sao? Ngươi nhắm tự vấn xem mình có làm được hay không? Thạch Hạo liếc nhìn hắn, xong liền phun ra những lời không tốt đẹp gì. Sau một hồi đấu võ mồm, chỉ có thể dùng nắm đấm để giải quyết. Hai tay của Kim Vân Tiêu cầm cán cờ màu xanh rồi vung mạnh, chỉ trong nháy mắt, thiên địa bị lu mờ, nhật nguyệt biến sắc, càn khôn xung chuyển, nổ vang không thôi. Sau khi bị Thạch Hạo vận chuyển nội lực công kích chấn bay ra xa, hắn vẫn không cam tâm. Một tiếng ẩm vang xuất hiện, kéo theo một luồng uy thế ngập trời tràn ra. Lông vũ màu vàng cùng với những đóa hoa lấp lánh, do phủ văn tạo thành, tựa như những cơn sóng dữ bay thẳng về hướng của Thạch Hạo. Nhị Ngốc Tử từng được xưng là Khổng Tước Đại Tôn giả hùng bá một phương kia, cho nên nó không hề sợ hãi gì với người của Thần Sơn cả. Nó nhanh chân lao về phía trước, rồi run tay áo lên hóa giải tất cả mọi công kích của Kim Vân Tiêu, hết khiến cho nơi này nhanh chóng khôi phục lại yên tĩnh. Vân Thương Hải phải đứng ra can ngăn mọi chuyện mới kết thúc. Sau đó, hắn cùng Nhị Ngốc Tử đi nghiên cứu tu bổ trận pháp nơi đây. Quá trình diễn ra như dự tính nhưng không mấy suôn sẻ. Trên đường đi, bọn họ bắt gặp bóng dáng một người phụ nữ bằng một bộ phục y màu tím xám. Thấy hình dáng người mình yêu trước kia hiện ra trước mắt, Nhị Ngốc Tử đứng hình tại chỗ như ngốc trệ. Đã bao năm không gặp, Mộng Lang không hề thay đổi, nàng chỉ đứng đó cũng khiến trái tim nó xốn sang. Đến đây thì cũng hết tập 62 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.